Quân đội Ukraine tận hưởng niềm vui chiến thắng khi Nga từ bỏ Kherson. Giới chức Ukraine kêu gọi người dân Kherson khoan về nhà để tránh nguy hiểm. Các chuyên gia nhắc đến sự vắng mặt của Tổng thống Putin những ngày qua, ông chủ Điện Kremlin đang toan tính những gì? Tại thành phố miền Nam Mykolaiv, Kyiv cảnh báo Moscow tăng cường pháo kích. Trong khi đó, TASS cho biết Nga đặt hàng bổ sung lô tên lửa siêu thanh Tychicon tiên tiến. Quan hệ Nga và phương Tây căng như dây đàn. Anh, EU dự kiến cô lập Nga tại hội nghị thượng đỉnh G20. Nga nêu mối đe dọa của Mỹ đối với châu Á, Thái Bình Dương tại hội nghị thượng đỉnh Đông Á. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, trong video được Reuters đăng tải, quân đội Ukraine đã tiến vào trung tâm thành phố chiến lược Kherson, ăn mừng chiến thắng, chụp ảnh kỷ niệm với người dân. Họ hò reo vui vẻ. Một người đàn ông đã rơi nước mắt vì xúc động. Người dân ở Kherson đã ăn mừng một trong những chiến thắng quan trọng nhất trong cuộc xung đột với Nga sau khi Moscow rời khỏi thành phố chiến lược duy nhất mà họ giành được kể từ khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt hồi tháng 2. Trong bài phát biểu trên truyền hình nhà nước hôm 11 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đánh dấu sự kiện trọng đại này. Hôm nay là một ngày lịch sử. Chúng ta đang đưa miền Nam trở về với đất nước. Chúng ta đang giành lại Kherson. Người dân Kherson đã kiên nhẫn chờ đợi. Họ không bao giờ chối bỏ đất nước mình. Họ đã đúng khi đặt hy vọng vào Ukraine. Tại trung tâm thủ đô Kyiv, nhiều người dân cũng đổ ra phố mừng ngày Ukraine giành lại Kherson. Một người đàn ông cầm quốc kỳ trên tay, hào hứng. Chúng tôi cảm ơn các lực lượng vũ trang Ukraine. Thật hạnh phúc, chúng tôi muốn được về nhà, được gặp những người thân yêu của mình. Chúng tôi nhớ họ rất nhiều. Tại ngôi làng Blahodet, một người đàn ông đi xe máy cầm theo cờ tung bay phấp phới trong gió. Ông chia sẻ với Reuters rằng ông thực sự phấn khích, vui sướng sau 9 tháng sống trong cảnh kinh hoàng. Theo Reuters, Nga đã tuyên bố rút 30.000 quân khỏi Kherson qua sông Dnipro và không để mất một binh sĩ nào. Trong khi đó, Ukraine cho biết Nga rút lui trong tình cảnh hỗn loạn. Một nhà kho chứa đầy đạn pháo và các thiết bị khác đã bị Moscow bỏ lại. Một quan chức của Ukraine trong khu vực chia sẻ một số binh sĩ Nga đã thiệt mạng khi cố vượt sông. Quân xứ Bạch Dương cũng được cho là đã thay trang phục dân sự. Phát ngôn viên đơn vị tác chiến phía Nam của Kyiv lưu ý không thể loại trừ khả năng quân đội Nga mặc thường phục và tiến hành các hoạt động phá hoại. Hiện tin tức liên quan đến xung đột ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Theo Sky News, quan chức Ukraine đã kêu gọi người dân Kherson không nên trở về nhà ở thời điểm hiện tại vì thành phố chưa thực sự an toàn. Nga vẫn có thể tấn công bằng hỏa lực. Cùng với đó là vô số chất nổ có thể được Nga giăng khắp Kherson trước khi rút lui. Lãnh đạo chính quyền quân sự của Ukraine tại Kherson, Yaroslav Yanushevych nói, tôi hiểu rằng mọi người đều nhớ nhà và mong muốn trở về càng sớm càng tốt. Tuy nhiên, tôi mong người dân hãy đợi một chút vì ở đây đang quá nguy hiểm. Có khả năng cao Nga sẽ tiếp tục bắn phá các khu định cư. Ông Yanushevych cũng lưu ý các chuyên gia cần thời gian để kiểm tra chất nổ khắp thành phố. Theo ông, đã từng có nhiều thương vong dân sự do thiết bị nổ gây ra. Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng lưu ý lực lượng Nga đã bỏ lại nhiều bom mìn và vật liệu nổ trong thành phố. Cựu binh Mỹ Eric, người từng phục vụ 26 năm trong lực lượng đặc nhiệm của Mỹ và hiện là tình nguyện viên hỗ trợ huấn luyện quân đội Ukraine, chia sẻ với Newsweek. Người Nga vốn nổi tiếng với khả năng phòng thủ nhiều lớp, có bãi mìn, bẫy bom, có các vị trí cài cắm tay súng bắn tỉa. Tôi nghĩ rằng vẫn còn vô vàn cái bẫy ở đó. Moscow sẽ tìm cách buộc Kyiv trả giá đắt. Cựu binh Mỹ cũng nhận định Kherson vẫn nằm trong tầm bắn của pháo binh Nga. Ông lưu ý hỏa lực của Nga vẫn đang rất mạnh dù lực lượng của họ đôi phần suy yếu. Thưa quý vị, hãng truyền thông Mỹ Newsweek bình luận, những ngày qua, dư luận nhận ra sự vắng mặt rõ ràng của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Ông đã để cho Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu và Tư lệnh lực lượng vũ trang Sergei Surovikin thông báo về việc quân đội rút khỏi phía tây sông Dnipro gần Kherson. Các chuyên gia thấy gì đằng sau sự vắng mặt của ông chủ Điện Kremlin? Mời quý vị theo dõi bài phân tích của Newsweek sau đây.
Hãng truyền thông Mỹ cho rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể chờ đợi và hy vọng những tháng mùa đông tới sẽ tạo lợi thế cho quân đội của mình sau cuộc rút lui ở Kherson. Việc tách mình khỏi những tin tức đầy u ám có lẽ là dấu hiệu cho thấy ông Putin đã có nhiều sự thất vọng trước sự thất bại của quân đội và có lẽ sẽ phải đưa ra một số quyết định khó khăn trong những tuần tới. Ông John Spencer, chuyên gia nghiên cứu về chiến tranh đô thị tại Diễn đàn Chính sách Madison nhận định, ông Putin phải đối mặt với nhiều thách thức, đội quân Nga phải làm gì ở phía đông và nam, mặt trận nào cần nhiều nguồn lực nhất. Theo ông Spencer, Nga có thể tập trung vào vùng Zaporizhia và tiếp tục tấn công vào cơ sở hạ tầng của Ukraine khi có thể, trước khi Kyiv có thêm hệ thống phòng thủ. Vị chuyên gia nhận định, ông Putin sẽ cố gắng câu giờ, hy vọng hơn 300.000 binh lính được huy động trong đợt động viên một phần sẽ hoàn thành đầy đủ khóa huấn luyện và có đủ sức tiến công, cũng như củng cố các phòng tuyến. Theo Global Guardian, Nga vẫn có 30.000 quân trong khu vực Kherson và cố gắng tránh lặp lại các cuộc rút quân mất trật tự khỏi Kharkiv vào tháng 9. Lực lượng Nga đã phá hủy các cây cầu, đặt bẫy và khai thác nhà máy thủy điện Novakakhovka. Cơ sở này nằm ở hạ lưu của kênh đào Bắc Crimea NCC dẫn nước ngọt đến Crimea. Giám đốc điều hành Global Guardian Dave Buckner nói với Newsweek rằng nếu có một điều chúng ta học được từ việc Nga rút quân, thì đó là cả ông Surovikin và ông Putin đều đang hành động theo lý trí. Cùng quan điểm với ông Spencer, ông Buckner nói, ưu tiên của Nga hiện nay là tái tập hợp. Moscow hiện có ít lãnh thổ hơn để bảo vệ và khoảng 200.000 quân Nga sẽ sớm sẵn sàng tham gia cuộc chiến. Vì vậy, trong thời gian chờ đợi, chúng ta có thể thấy Moscow nỗ lực củng cố của các đơn vị phòng thủ ở Zaporizhia, vì Nga có thể lo ngại rằng nơi này sẽ là trục tiến tiếp theo của Ukraine. Trong đó, Nga có thể phá vỡ đập thủy điện ở Novakakhovka. Đập thủy điện này sẽ làm ngập bờ sông Dnipro do Nga kiểm soát. Ông Buckner nói, điều này chỉ xảy ra khi Nga lo lượng lớn quân Ukraine vượt qua sông Dnipro và tiến về phía nam. Nga cũng sẽ cần kéo dài quân lùi xa hơn để ngăn lực lượng suy yếu thêm. Vị chuyên gia nói thêm rằng, các cuộc gặp giữa quan chức Nga và Iran những ngày gần đây cho thấy ông Putin đang trông cậy vào lô tên lửa đạn đạo tầm ngắn từ Tehran để bù đắp cho nguồn cung vũ khí đang cạn kiệt của Nga. Ông Buckner lưu ý, Nga cũng có thể sẽ đẩy mạnh cuộc chiến năng lượng bằng các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng dân sự của Ukraine. Song song với đó, ông Putin sẽ gây ra nỗi đau kinh tế tối đa cho cả người Ukraine và phần còn lại của châu Âu, sử dụng các nguồn năng lượng của mình như một vũ khí. Thêm vào đó, cựu sĩ quan tình báo Anh Philip Ingram cho rằng việc Nga lên kế hoạch phòng thủ ở phía đông sông Dnipro trong nhiều tuần cho thấy nước này đang thiết lập lại tuyến phòng thủ và sử dụng hàng rào tự nhiên của con sông để ngăn chặn những bước tiến xa hơn của Ukraine. Ông nói với Newsweek, họ muốn tận dụng thời gian đó để tích hợp các lực lượng dự bị mới vào đội hình, tạo ra khả năng điều động bổ sung và câu giờ để chờ điều kiện chiến đấu tệ hơn khi đông đến và cuộc xung đột lại bắt đầu vào năm 2023. Các quan chức phương Tây đã cảnh báo rằng những tháng mùa đông có thể đẩy thế trận vào bế tắc và tạo cơ sở cho các cuộc đàm phán giữa Moscow và Kyiv. Tuy nhiên, Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ đã bác bỏ điều này. Tổ chức này cho rằng các lực lượng Ukraine có thể lợi dụng lúc quân đội Nga suy yếu để thừa thắng xông lên. Đáng chú ý, theo CNN, thị trưởng Mykolaiv Alexander Sienkiewicz do Ukraine bổ nhiệm đã cảnh báo lợi ích của Ukraine ở miền Nam có thể thúc đẩy lực lượng Nga nã pháo vào Mykolaiv nhiều hơn. Ông Sienkiewicz nói, Nga càng thua nhiều, nước này càng hạ thấp mục tiêu của mình. Trong đó, đội quân xứ Bạch Dương có thể chuyển đối tượng bắn phá sang Mykolaiv. Ông Sienkiewicz tin rằng việc Nga rút khỏi thành phố Kherson sẽ không có nghĩa là các cuộc tấn công vào Mykolaiv sẽ chấm dứt. Vị quan chức cho biết, vào sáng ngày 11 tháng 11, có 7 người đã thiệt mạng trong một cuộc pháo kích vào khu dân cư ở Mykolaiv. Ông cảnh báo, thành phố vẫn nằm trong tầm bắn của tên lửa S-300 của Nga. Chúng có thể tấn công các mục tiêu trong thành phố trong vòng 1 phút sau khi được phóng đi. Cư dân của thành phố nghe thấy tiếng nổ và sau đó là tiếng còi báo động reo liên hồi. Ông Sienkiewicz nói, trong 8 tháng xung đột nổ ra, chỉ có 46 ngày Mykolaiv không bị pháo kích. Hiện những diễn biến xoay quanh cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Trong khi đó, giao tranh ác liệt vẫn đang tiếp diễn ở khu vực Luhansk, miền đông Ukraine, nơi Nga vừa triển khai thêm lính động viên.
Người đứng đầu chính quyền quân sự ở thành phố Severodonetsk, Roman Vlasenko cho biết có 3 chiến tuyến chính dọc theo hướng Bắc-Nam ở Luhansk. Ukraine đang đạt được một số tiến bộ quanh thị trấn Svato và xa hơn về phía Bắc, theo CNN đưa tin. Ông Vlasenko cho biết các hành động thù địch vẫn đang diễn ra dọc theo toàn bộ chiến tuyến trong khu vực Luhansk. Lực lượng Ukraine đang tiến về phía Tây và phía Nam của Svatov, phá hủy nhiều kho đạn của lực lượng Nga. Vị quan chức cho biết thêm, quân đội Nga đang tập trung củng cố các thị trấn và thành phố Kremina, Rubizhne, Severodonetsk và Lysychan. Tất cả nơi này đều nằm ở phía nam Svato và rơi vào sự kiểm soát của quân Nga sau các đợt giao tranh vào mùa xuân hè năm nay. Ông Vlasenko tiết lộ, lực lượng Ukraine đang hiện diện cách 4 khu vực nói trên trong phạm vi vài dặm. Hiện những diễn biến xoay quanh cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Ở diễn biến khác, một nguồn tin thân cận với các đơn vị quân sự của Moscow chia sẻ, Bộ Quốc phòng Nga đã đặt hàng thêm một lô tên lửa siêu thanh Stikon tiên tiến, theo TASS đưa tin. Nguồn tin chia sẻ, như các báo cáo trước đó, hợp đồng đầu tiên sản xuất lô Stikon đã được ký kết vào mùa hè năm 2021. Một hợp đồng bổ sung sẽ được ký kết vào mùa thu năm nay. Người này không tiết lộ thời gian chính xác của các thương vụ. Theo nguồn tin, hợp đồng bổ sung sẽ sản xuất thêm cho quân đội Nga hàng chục tên lửa và hoàn thành vào năm 2023. TASS vẫn chưa có xác nhận chính thức về thông tin trên. Trước đó, Nga đã thử nghiệm tên lửa Stikon từ tàu khu trục đô đốc Goskov của hạm đội phương Bắc. Hồi năm 2021, Nga cũng đã bắt đầu thử nghiệm phóng khí tài này từ tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân Severodvinsk. Hồi đầu tháng 11, TASS ghi nhận một bệ phóng di động ven biển cho tên lửa siêu thanh này đã được thiết kế và sản xuất. Chia sẻ với TASS hôm ngày 12 tháng 11, Thượng nghị sĩ Nga Sergei Sterkov cho biết các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine sẽ diễn ra, nhưng khung thời gian sẽ phụ thuộc vào Mỹ và các nước châu Âu. Ông Sterkov nói, các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine chắc chắn sẽ diễn ra, nhưng điều này rất khó khăn và phức tạp vì phụ thuộc vào mức độ sẵn sàng của các nước châu Âu và Mỹ. Nếu họ vẫn tiếp tục kích động xung đột, cuộc đàm phán sẽ không xảy ra. Theo vị thượng nghị sĩ, đến thời điểm hiện tại, việc đạt được bất kỳ kết quả nào sau đàm phán dường như khó có thể xảy ra vì Kyiv có quan điểm không thể chấp nhận được, đó là đòi hỏi lãnh thổ và muốn Nga bồi thường. Ông Sterkov nói, chúng ta nên nhớ điều gì đã kích hoạt chiến dịch quân sự đặc biệt, các vấn đề phi quân sự hóa vẫn cần được thảo luận. Thượng nghị sĩ Nga lưu ý thêm rằng Moscow sẽ không chấp nhận sự tồn tại của một Ukraine đi theo chủ nghĩa Đức Quốc xã và thường xuyên đe dọa an ninh của Moscow. Trước đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết ban lãnh đạo Nga vẫn sẵn sàng tiếp tục các cuộc đàm phán về vấn đề Ukraine. Ông lưu ý rằng Moscow sẵn sàng lắng nghe ý kiến của các đối tác phương Tây nếu họ đưa ra đề xuất đối thoại giảm căng thẳng, có tính đến lợi ích của Moscow. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng gợi ý rằng các cuộc đàm phán về Ukraine trên hết là phải thông qua Washington vì Kyiv đang hành động theo lệnh của nước ngoài. Liên quan đến cuộc đối đầu giữa Nga và phương Tây, theo báo Anh The Daily Telegraph, Vương quốc Anh và EU sẽ tẩy chay phái đoàn của Nga tại hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra tại Bali vào tuần tới. Trích lời các quan chức EU, The Daily Telegraph đưa tin hôm 11 tháng 11, các quan chức của London và Brussels có kế hoạch rời khỏi hội nghị thượng đỉnh G20 khi các đại biểu Nga phát biểu. Một phát ngôn viên của cơ quan đối ngoại EU cho biết, Vương quốc Anh không quan tâm đến việc phối hợp với EU về chính sách đối ngoại nói chung. Tuy nhiên, về việc thể hiện phản ứng với Nga, chúng tôi có cùng mục tiêu và sẽ cùng nỗ lực thực hiện. Tờ Daily Telegraph lưu ý thêm rằng, tại hội nghị thượng đỉnh, Anh và EU sẽ thúc giục Nga giảm leo thang xung đột ở Ukraine. Điều đó cho thấy EU sẽ làm rõ rằng bất kỳ cuộc đàm phán hòa bình nào cũng phải tuân theo các điều kiện mà Ukraine có thể chấp nhận được. Tuy nhiên, châu Âu cho rằng mọi lời kêu gọi Moscow giảm leo thang căng thẳng có thể không được đề cập trong tuyên bố chung của hội nghị thượng đỉnh, do quan điểm trái chiều của Nga và Trung Quốc. Quan chức EU lặp lại, Nga, Trung đã tuyên bố xây dựng tình hữu nghị không giới hạn. Được biết, hội nghị thượng đỉnh G20 sẽ được tổ chức tại Bali của Indonesia vào ngày 15 và 16 tháng 11. Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ không tham dự cuộc họp. Phái đoàn Nga sẽ do Ngoại trưởng Sergei Lavrov dẫn đầu. Theo TASS,
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng tham gia hội nghị thượng đỉnh Đông Á EAS lần thứ 17 tại Campuchia vào ngày 12 và 13 tháng 11. Trong khuôn khổ hội nghị, phía Nga dự định thảo luận về những thách thức mà khu vực châu Á-Thái Bình Dương sẽ đối mặt. Trong đó mấu chốt là nỗ lực của Mỹ và đồng minh trong các hoạt động mà Nga cho là nhằm đảo lộn sự cân bằng của các mối quan hệ trong khu vực, tạo ra tư thế đối đầu giữa các nước. Bên cạnh những yếu tố nói trên, theo TASS, Nga cũng nhận thấy xu hướng nguy hiểm từ thực tế các cấu trúc quân sự và công nghệ quân sự đang được NATO triển khai ở châu Á-Thái Bình Dương. Ngoại trưởng Lavrov đã nhiều lần nhấn mạnh rằng Biển Đông sẽ trở thành tuyến phòng thủ mới của NATO. Trước thềm hội nghị thượng đỉnh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cũng nhấn mạnh rằng Moscow đóng vai trò quan trọng trong cấu trúc đa cực của an ninh châu Á-Thái Bình Dương với tiềm năng phát triển hợp tác đa phương cùng có lợi. Bà nhấn mạnh, Nga luôn khuyến khích hội nghị cấp cao Đông Á giải quyết các vấn đề cụ thể liên quan đến từng quốc gia ở châu Á-Thái Bình Dương. Nữ phát ngôn viên cũng nhắc lại đề xuất của Nga trong việc khởi động cơ chế phản ứng tập thể đối với các mối đe dọa lớn. Reuters đưa tin, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã đến Phnom Penh vào hôm 11 tháng 11 để tham dự hội nghị cấp cao ASEAN. Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã phát biểu tại lễ khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN với lời kêu gọi các nước cẩn trọng và tỉnh táo trong thời kỳ thế giới đối mặt với vô vàn bất ổn kinh tế và địa chính trị. Sau khi tổ chức các cuộc hội đàm kín, các nhà lãnh đạo ASEAN đã thảo luận về những căng thẳng trong khu vực, bao gồm vấn đề bán đảo Triều Tiên và đảo Đài Loan, với các nhà lãnh đạo toàn cầu, bao gồm Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol trong các cuộc họp riêng biệt. Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tổ chức các cuộc thảo luận với ASEAN vào hôm 12 tháng 11. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng sẽ tham dự một số cuộc họp. Theo Reuters, hôm 11 tháng 11, Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billström cho biết nước này dự định sẽ nối gót các nước láng giềng Bắc Âu, tuyên bố không triển khai vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ của mình sau khi gia nhập Liên minh NATO. Được biết, Thụy Điển và Phần Lan đã nộp đơn xin gia nhập NATO vào đầu năm nay. Cho đến nay, đã có 28 trong số 30 quốc gia thành viên liên minh phê chuẩn. Ngoại trưởng Tobias Billström cho biết, Thụy Điển sẽ cùng với Đan Mạch và Na Uy đơn phương tuyên bố rằng nước này sẽ không đồng ý triển khai vũ khí hạt nhân. Thông điệp trên được ông Billström đưa ra bất chấp tư lệnh tối cao của Thụy Điển khuyến nghị chính phủ không nên vạch bất kỳ lằn ranh nào trong các cuộc đàm phán cuối cùng với NATO, chẳng hạn như lệnh cấm bố trí vĩnh viễn các căn cứ của liên minh hoặc vũ khí hạt nhân trên đất Thụy Điển. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.